Phái Huyền Không, một trong 4 môn phái phong thủy lớn, trưởng môn chân nhân là Thẩm Tu Viễn, trực tiếp bao vây tôi và Tiểu Béo trong sân nhà họ Giang. Dù gì thì tôi cũng đã ra tay với đồ đệ của ông ấy là Hà Bội Nhiên, nhưng sau này, khi biết Hà Bội Nhiên làm ô uế danh môn và vi phạm quy tắc phong thủy, Thẩm Tu Viễn vẫn không chịu buông tha, mà tức giận quát lớn: "Thằng nhóc kia, người ta thường nói đánh chó còn phải nhìn mặt chủ, Hà Bội Nhiên theo ta học phong thủy mấy chục năm, ngươi nói giết là giết sao? Chẳng khác nào không coi Phái Huyền Không ra gì, cũng không xem lão phu ra gì cả." Tôi vội vàng đáp: "Tiền bối Thẩm, ngài nói vậy không đúng rồi, hậu bối từ lâu đã vô cùng kính ngưỡng danh tiếng của ngài. Khi gặp Hà Bội Nhiên lần đầu, hắn nói hắn là đồ đệ của ngài, tôi vốn không tin, một bậc cao nhân đức cao vọng trọng như ngài, làm sao lại có thể dạy ra kẻ chỉ biết danh lợi như hắn." Trong cơn tức giận, tôi mới ra tay giết hắn, nếu tôi không làm vậy, sau này nếu hắn gây họa lớn, tiền bối chắc chắn cũng bị liên lụy, khiến cả Phái Huyền không phải chịu nhục nhã. Nhưng hậu bối cũng có sai lầm, sai y phải nhận, tiền bối muốn giết hay muốn xử phạt, tất cả xin nghe theo quyết định của ngài. Tôi không có lời nào phản đối, nói rồi, tôi đứng sang một bên, bày ra dáng vẻ sẵn sàng để ông ấy xử lý. Thẩm Tu Viễn nhìn tôi một cái, hừ lạnh một tiếng, hừ, không ngờ đi theo Lý Huyền Thông bao nhiêu năm, ngươi cũng học được cái miệng khéo léo như vậy, nhưng dù sao cũng là đồ đệ ta có lỗi trước, vi phạm đại kỵ trong giới phong thủy, chết là đáng tội, chuyện này ta sẽ không truy cứu nữa. Tôi vội vàng cúi đầu nói: "Đa tạ tiền bối đã khoan dung, hậu bối vô cùng cảm kích. Hiện giờ sư phụ của ngươi vẫn khỏe chứ?" "Ông ấy vẫn khỏe, chỉ là đã đi du ngoạn xa, đã lâu rồi tôi cũng chưa gặp lại ông ấy, nếu có dịp gặp, tôi nhất định sẽ thay ngài gửi lời hỏi thăm." Thẩm Tu Viễn gật đầu nói: "Chúng ta đi." Nói xong, cả nhóm người rời khỏi biệt thự. Lúc này tôi mới chợt nhớ ra, Ngọc Đinh vẫn còn ở trên người ông ấy, thế nên tôi liền lên tiếng: "Tiền bối Thẩm, xin dừng bước, thằng nhóc, ngươi còn chuyện gì nữa?" "Tiền bối Thẩm, vừa nãy mấy cây mộc đinh đó, hình như vẫn còn trong tay ngài. Mộc đinh đó là pháp khí của sư phụ tôi, ông ấy chỉ tạm thời cho tôi mượn, mong tiền bối rộng lượng trả lại cho tôi. Nếu không tôi thật không biết ăn nói thế nào với sư phụ." Thẩm Tu Viễn hơi sững lại, sau đó mới lấy ra 10 cây mộc đinh, thật đúng là tiện nghi cho lão già đó rồi. Năm đó nếu không phải ông ta ra tay trước, thì có khi thằng nhóc ngươi đã trở thành đồ đệ của ta rồi. Nói xong câu đó, Thẩm Tu Viễn chỉ khẽ phất tay với tôi, rồi xoay người nhanh chóng rời đi. Đợi bọn họ đi khuất, lúc này tôi mới cảm thấy toàn thân toát mồ hôi lạnh. Thẩm Tu Viễn có tu vi cao hơn tôi rất nhiều, dù là một đại sư phong thủy, nhưng thực lực cũng không hề yếu. Tôi chắc chắn không phải là đối thủ của ông ấy. Ông ấy tha cho tôi, thực ra không phải vì gã đồ đệ độc ác kia, mà là vì kiêng dè sư phụ tôi. Lão Lý, Lý Huyền Thông có thể không nổi danh trong giang hồ, nhưng trong giới phong thủy, ông ấy chính là một bậc vương giả. Lúc này, chú Hổ vội chạy tới: "Tiểu Kiệt, cháu đúng là ngày càng giỏi rồi đấy. Xem ra ở bên Tiểu La cũng không phải là không có lợi gì, ít nhất cũng học được cái tài nịnh hót của hắn." Mấy câu nói mà có thể làm lão già đó lú lẫn đến thế. Ha ha, đây gọi là bất chiến mà khuất nhân chi binh. Sau đó, tôi nhanh chóng cởi trói cho ông chủ Giang, cũng kể sơ lược chuyện vợ cũ ông ta bị lừa đảo. Nghe mọi chuyện đã được giải quyết, ông chủ Giang lập tức rút ra một tấm thẻ: "Nếu không có cậu, chắc cả nhà tôi đã mất mạng rồi. Trước đó chúng ta đã thỏa thuận 5 triệu, bây giờ tôi thêm cho cậu 3 triệu nữa, tổng cộng là 8 triệu, mật mã đã ghi ở mặt sau của thẻ. Mong cậu vui lòng nhận lấy." Không đợi tôi đưa tay nhận, chú Hổ lập tức nhận lấy tấm thẻ. Ôi chao, ông chủ Giang thật là quá khách sáo rồi, sau này nếu có gì cần, cứ gọi điện cho tôi là được nhé ông chủ Giang. Sau khi trò chuyện vài câu, tôi liền kéo chú Hổ và Tiểu Béo vội vã trở về Yến Bắc. Tôi vẫn lo rằng người của phái Côn Luân sẽ tìm đến, không có bắt ra và mọi người bảo vệ, nếu tôi bị bắt thì tiêu đời thật rồi. May mắn là tối hôm đó chúng tôi đã kịp bay về Yến Bắc. Việc đầu tiên sau khi trở về là chia tiền, chuyến này ăn đen cũng kiếm được hơn 30 triệu. Sau đó, tôi chia cho Tiểu Béo 5 triệu, nhưng Tiểu Béo thấy mình chẳng làm gì nhiều, chỉ nhận 2 triệu, nhưng mà bộ đồ tàng hình của tôi gần như đã dùng hết. Tôi nhờ chú Hổ giữ lại 10 triệu, rồi chuẩn bị đến chỗ chị Hoa mua ít bùa hộ thân, số còn lại thì chuyển vào tài khoản của Nguyên Không. Buổi chiều, tôi dẫn Tiểu Béo và chú Hổ đi tìm chị Hoa. Vừa đến quán trà của chị Hoa, chú Hổ đã cất tiếng gọi: "Hoa muội có ở đây không?" Nhưng khi chúng tôi vừa bước lên tầng 2 thì thấy chị Hoa đứng đó, khuôn mặt có chút hoảng loạn hô lên: "Chạy mau, đừng lại đây." Nghe vậy chúng tôi lập tức sững sờ. Ngay sau đó, hai bóng người xuất hiện, tôi hoảng hốt giật mình và kéo Tiểu Béo bên cạnh rồi chạy thẳng xuống dưới, bởi vì tôi nhìn thấy họ mặc trang phục của phái Côn Luân, nếu bị mấy lão đạo sĩ đó chặn lại ở đây thì tôi chắc chắn mất mạng. Còn về chú Hổ, tôi không cần lo cho ông ấy, phái Côn Luân là danh môn chính phái, không thể nào ra tay sát hại một người bình thường như chú Hổ. Tên trộm kia chạy đâu cho thoát. Một lão đạo sĩ lao nhanh về phía tôi. Lúc này tôi chẳng còn tâm trí nghĩ ngợi nhiều, liền ném vài lá bùa phép ra phía trước. Lập tức khói bốc lên che khuất tầm nhìn của họ. Tôi định chớp cơ hội định phản công, nhưng nếu lỡ tay đánh trúng bọn họ thì hôm nay tôi khó mà toàn mạng. Nhưng ngay khoảnh khắc khói vừa bốc lên, tôi kéo Tiểu Béo nhảy thẳng xuống từ tầng 2, vừa hay đáp xuống ngay bên cạnh chiếc Lincoln của chú Hổ. Tôi và Tiểu Béo lập tức nhảy lên xe. Những lão đạo sĩ kia nhanh chóng đuổi theo, vừa thấy chúng tôi, họ đã đâm xuyên qua nóc xe Lincoln. "Tiểu Béo, lái xe mau lên." Nghe vậy,
Tiểu Béo liền đạp mạnh chân ga, chiếc xe lao vút đi ngay lập tức. Tôi nhìn qua gương chiếu hậu, thấy đám đạo sĩ bị khói xả từ ống pô phả đen cả mặt. Trước đây tôi luôn nghĩ Tiểu Béo lái xe quá nhanh, nhưng giờ thì chỉ muốn mắng cậu ta chậm quá. Ước gì chiếc Lincoln này mọc thêm cánh để bay thẳng lên trời. Nhưng đám đạo sĩ cũng không phải dạng vừa, họ đuổi theo sát nút. May mà Tiểu Béo lái xe vào khu phố đông đúc. Đây là trung tâm của Yến Bắc, đám đạo sĩ của phái Côn Luân không dám làm càn. Thấy xung quanh người đông, bọn họ cũng không tiếp tục đuổi theo. Lúc này tôi mới thở phào nhẹ nhõm, nhanh chóng gọi điện cho Đường Thượng Ninh. Tiểu Kiệt, có chuyện gì thế? Chuyện này khẩn cấp lắm chú Đường ơi, chú cứu cháu với. Đám đạo sĩ phái Côn Luân mai phục tụi cháu ở chỗ chị Hoa. Bây giờ chú Hổ đã bị chúng bắt đi rồi. Cái gì? Phái Côn Luân dám đến tận Yến Bắc gây chuyện ư? Đừng hoảng, giờ cháu vẫn ổn chứ? Cháu và Tiểu Béo khó khăn lắm mới thoát được, nhưng chắc chắn bọn chúng sẽ không bỏ qua đâu. Cháu về nhà trước đi, Bát Gia và ông nội cháu đều đang ở nhà, chú sẽ lập tức mang người tới ngay. Yên tâm đi, đây là Yến Bắc, đám người phái Côn Luân không làm loạn được đâu. Chú Đường, cháu thấy bọn chúng đến hơn chục người, hình như đều là cao thủ, chú nhớ mang theo nhiều người nhé. Chắc là đám hình đường của phái Côn Luân xuống núi rồi, cháu mau về nhà ngay, nhớ phải thật cẩn thận. Sau đó Tiểu Béo lái xe xuyên qua khu phố và đi đường tắt về tứ hợp viện. Vừa tới nhà tôi liền lao ngay vào trong sân hét lên, Bát Gia, cứu mạng. Tiểu Béo, đóng cửa lại mau. Tiểu Kiệt, chuyện gì thế này? Bị sói rượt à? Bát Gia, còn đáng sợ hơn cả sói nữa, người của phái Côn Luân đã tìm tới tận cửa rồi. Bọn chúng phục kích tụi con ở sào huyệt của Vạn La Tông, giờ chú Hổ đã bị bọn chúng bắt đi rồi. Họ thực sự đã đến rồi, suýt chút nữa thì không kịp chạy thoát, chắc họ sẽ sớm tìm đến tứ hợp viện thôi. Tiếp theo chúng ta làm gì đây? Còn làm gì nữa? Giao ngươi ra thôi chứ sao, để khỏi liên lụy đến chúng ta. Bát Gia, ngài đừng đùa nữa, ông Trương của con có ở đây không? Ngài mau gọi ông ấy ra giúp con chống lưng. Đám người phái Côn Lôn đó không dễ đối phó đâu, chắc chắn là người của hình đường phái Côn Lôn, chúng ta không thể lơ là được, chẳng đáng ngại, chẳng đáng ngại. Có Bát Gia ở đây, dù có là Thiên Vương lão tử đến thì cậu cũng không mất một sợi tóc đâu. Nghe Bát Gia nói mạnh miệng, tôi cũng cảm thấy hơi yên tâm hơn một chút. Tiểu Kiệt, cậu nghĩ họ sẽ không xử lý chú Hổ chứ? Nếu lỡ như họ giết chú Hổ thì sao? Nếu bọn chúng dám thì ta thề, con trai quý giá của ta mà mất một sợi tóc thì đám người phái Côn Lôn đó không một ai có thể sống sót rời khỏi Yến Bắc đâu. Tiểu Kiệt, cậu ở trong nhà đợi đi, để xem ai dám vào đây làm loạn. Dù Bát Gia nói thế, nhưng tôi vẫn thấy không yên tâm, nên tôi cứ đứng dậy đi qua đi lại trong sân, rồi tôi liền nói, Bát Gia, trước đây sư phụ con đã bố trí trận pháp ở tứ hợp viện, liệu có cần kích hoạt không? Như vậy đám người phái Côn Lôn kia sẽ không vào được. Không cần, chuyện này không thể trốn tránh mãi được. Cậu trốn họ một lần nhưng không trốn được mãi mãi. Nếu họ đã tìm đến rồi, thì hôm nay giải quyết luôn cho xong. Đỡ phải phiền phức sau này. Khi chúng tôi đang nói chuyện thì bỗng dưng khí trường xung quanh sân biến đổi. Tôi biết chắc chắn là đám người phái Côn Lôn đã đến. Chỉ trong chớp mắt, trên hai bức tường của nhà tôi bỗng xuất hiện 7-8 bóng người. Còn cửa chính nhà tôi thì bất ngờ bị phá tung. Thằng nhóc, để xem mày chạy đi đâu được. Dù mày có bay lên trời, hôm nay tao cũng lấy mạng mày. Người dẫn đầu là con trai của Trần Tử Hạc, Trần Cửu Sinh, tay cầm pháp kiếm, nhìn tôi nói đầy căm phẫn, tên tiểu tử Ngô Kiệt kia, có phải chính mày dùng luyện huyết cầu làm cha tao bị thương và đắc tội với phái Côn Lôn không? Ngày hôm nay kể cả mày có 9 mạng thì cũng không đủ để sống. Nói xong, thân hình Trần Cửu Sinh khẽ động, pháp kiếm lao thẳng về phía đầu tôi. Ngay khi ra tay, đã biết chắc chắn gã này là một kẻ rất lợi hại, nhưng ngay lúc kiếm của hắn sắp chạm vào tôi, thì một luồng gió tây mạnh mẽ đã đẩy hắn trở lại chỗ cũ. Trong khoảnh khắc, khuôn mặt Trần Cửu Sinh biến sắc, có cao thủ. Lúc này, Bát Gia mới mở lời, các người làm cái gì vậy? Không nhìn xem đây là nơi nào sao? Đây không phải chỗ để các người muốn làm gì thì làm đâu. Phái Côn Lôn hình đường bắt người. Người không liên quan lập tức tránh xa, nếu không sẽ giết không tha. Lúc này ánh mắt đám đạo sĩ già đều tập trung vào Bát Gia. Ở địa bàn của ta, đường mía hay hình đường gì thì cũng vô dụng. Ta chỉ hỏi một câu, cánh cổng 500 năm tuổi của ta là do ai phá? Phải đền, dù là chúa đến cũng phải đền. Lúc này, Trần Cửu Sinh dường như bị một chiêu của Bát Gia dọa sợ, run rẩy nói: chúng tôi phụng lệnh trưởng giáo chân nhân phái Côn Lôn đến đây, bắt tà tu Ngô Kiệt. Tiền bối đừng cản trở hành đường của phái Côn Lôn, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Cậu vừa nói gì? Các người muốn bắt Ngô Kiệt? Đúng vậy, chúng ta đến là để bắt tà tu Ngô Kiệt, có vấn đề gì sao? Trần Cửu Sinh rõ ràng vẫn chưa biết Bát Gia là ai, nên giọng điệu vẫn có chút e dè, bởi vì người có thể ký thác thần hồn vào một con chim, lại còn tung ra chiêu lợi hại thế này, thì phải là người có tu vi thông thiên. Ngô Kiệt không phải là tà tu gì cả. Cậu ấy là người của tổ đặc điều, hơn nữa còn là tổ trưởng đặc điều ở Yến Bắc. Cậu ta là một người chính trực, các người đúng là to gan thật, lại dám ra tay với người của tổ đặc điều. Chẳng lẽ các người nghĩ rằng không ai có thể dọn dẹp các người ở Bắc Thành này sao? Người của phái Côn Luân đâu? Tiểu Kiệt, lấy chứng nhận của con ra cho bọn họ xem đi. Nghe lời của Bát Gia nên tôi đành phải ngoan ngoãn lấy ra cho bọn họ xem, nhưng đám người phái Côn Luân vẫn lạnh lùng nói rằng, kể cả có chứng nhận của tổ điều tra đặc biệt thì sao chứ? Người này còn có luyện huyết cầu trên người, năm đó, huyết linh lão tổ cũng có một luyện huyết cầu y hệt như thế.
giết người tàn bạo, tên nhóc này không phải tà tu thì là gì? Người này còn dùng luyện huyết cầu, nuốt chửng tu vi của cha và huynh đệ ta. Tội ác tay chơi, chúng ta nhận lệnh của trưởng giáo Côn Luân, phải mang hắn về quy án. Có luyện huyết cầu thì nhất định là tà tu sao? Luyện huyết cầu chẳng qua chỉ là một pháp khí. Quan trọng là người sử dụng pháp khí này là ai? Chỉ cần Ngô Kiệt không dùng luyện huyết cầu làm điều ác, thì không thể xem là tà tu được. Ngược lại, cha ngươi Trần Tử Hạc cậy quyền hiếp đáp kẻ yếu, lấy tuổi tác mà ép người, tưởng rằng có thể dễ dàng bắt nạt đám hậu bối giang hồ. Kết quả lại bị người ta phản sát, Ngô Kiệt không giết ông ta, đã là nhân từ lắm rồi. Không hiểu sao, các người còn mặt mũi đến đây báo thù. Nếu ta là Trần Tử Hạc, thì chắc chẳng còn mặt mũi gặp ai nữa. Những lời châm chọc này khiến Trần Cửu Sinh tức đến mức râu tóc dựng ngược. Nếu không phải vì thủ đoạn của Bát Gia, thì hắn đã lao lên xé xác tôi từ lâu rồi. Nhưng kẻ này lại giúp đỡ giáo Bái Hỏa, chống lại phái Côn Luân chúng ta, bày trận pháp, giam cầm hàng chục người chúng ta ở Tây Bắc, lại thả con yêu nữ kia đi. Vậy thì chuyện này giải thích thế nào đây? Nghe vậy, Bát Gia nhìn tôi chằm chằm. Thật có chuyện này sao? Chuyện này, lúc đó là bởi vì con cũng không còn cách nào khác. Ha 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 ha. Bát Gia đột nhiên cười phá lên. Tiểu tử thối khá lắm, vậy thì ta hỏi các ngươi đường đường là phái Côn Luân mà lại bị một thằng nhóc giam cầm như thế sao? Xuất thân là một trong 3 môn phái hàng đầu của Hoa Hạ, thế mà lại bị một hậu bối mới bước vào giang hồ mấy năm, chơi đùa đến mức quay mòng mòng. Nếu chuyện này mà để bằng hữu giang hồ biết được, thì chẳng phải họ sẽ cười đến rụng răng sao? Ngươi đừng có đánh tráo khái niệm, dù hắn có thân phận trong tổ điều tra đặc biệt nhưng lại giúp con yêu nữ của giáo Bái Hỏa trốn thoát, cấu kết với tà giáo. Đó là điều đại kỵ trong giang hồ, hắn phải chịu hình phạt nghiêm khắc, dù có xử lý hắn thì cũng không đến lượt phái Côn Luân các ngươi là cái thá gì chứ? Tên nhóc này là người của tổ điều tra đặc biệt, nếu phạm lỗi thì tự nhiên sẽ do tổ của hắn xử lý, không cần các ngươi bận tâm. Bồi thường cho ta tiền sửa cánh cổng đại môn, rồi cút đi ngay. Đừng có đứng đây chướng mắt. Ta không cần biết ngươi là ai, dù sao thì tên nhóc này đã đắc tội với phái Côn Luân chúng ta. Trưởng giáo chân nhân đã đích thân ra lệnh, bất kể thế nào cũng phải mang hắn về Côn Luân xử lý. Khuyên ngươi đừng có nhiều chuyện, nếu không thì ngay cả con vẹt nhà ngươi ta cũng bắt luôn. Khi lão đạo sĩ kia nói đến từ vẹt béo, tôi rõ ràng cảm nhận được một luồng sát khí kinh hoàng tỏa ra từ người của Bát Gia. Ngay lập tức, những lão đạo sĩ đứng trên tường viện đều đồng loạt nhảy xuống, đồng thời vung đao lao về phía tôi, nhưng Bát Gia liền lập tức xuất chiêu. Chỉ trong nháy mắt đã đánh bay toàn bộ những lão đạo kia. Tôi và Tiểu Béo cũng vội lấy pháp khí ra chuẩn bị giao chiến, nhưng Bát Gia liền quát lớn: hai đứa nhóc các ngươi đứng yên đó, để ta xử lý bọn chúng là được. Lời vừa dứt, những lão đạo Côn Luân lại lần nữa bao vây Bát Gia, còn Trần Cửu Sinh thì nhìn tôi chằm chằm, có vẻ như hắn chuẩn bị ra tay với tôi. Ngay lúc đó, những lão đạo Côn Luân đột nhiên hô to: giết sạch bọn chúng. Trong chớp mắt, 4-5 lão đạo lại một lần nữa xông vào Bát Gia. Sắc mặt Bát Gia trầm xuống, biết rằng lần này không dễ đối phó. Khoảnh khắc tiếp theo, cơ thể tròn trịa của Bát Gia đột nhiên run lên mạnh mẽ. Đột nhiên, vài chiếc lông vũ rơi xuống, chúng hóa thành những hình nhân cầm đao. Những hình nhân này đen kịt, không lộ chút da thịt nào, trông cứ như bước ra từ một bức tranh thủy mặc. Những kẻ đen kịt đó lập tức lao vào giao chiến với các đạo sĩ phái Côn Luân. Hơn nữa, dường như chúng miễn nhiễm với đao kiếm, cảm giác còn mạnh hơn cả đám cương thi giấy mà lão đạo sĩ Lôi Thôi triệu hồi trước đây. Chỉ một nhát chém, chúng đã đánh bay một lão đạo phái Côn Luân. Những hình nhân đen này lập tức làm rối loạn đội hình của bọn họ. Những kẻ muốn đến gần Bát Gia lần lượt bị quét bay chỉ trong nháy mắt. Trần Cửu Sinh lúc này tròn mắt kinh hãi, bởi vì chỉ trong vài phút, đám người phái Côn Luân đều đã ngã xuống đất. Còn chưa chịu đi sao? Ta đã nương tay rồi đấy. Nếu các ngươi còn muốn tiếp tục động thủ, thì ta sẽ thật sự giết chết lũ các ngươi. Lúc này các lão đạo phái Côn Luân đang chật vật bò dậy khỏi mặt đất, nhìn nhau do dự. Hiển nhiên, họ chưa đạt được mục đích nên không muốn rút lui dễ dàng như vậy. Ngay lúc đó, một luồng khí tức mạnh mẽ lại khuấy động không gian. Tôi rõ ràng thấy Bát Gia khẽ run lên một chút. Trong nháy mắt, đột nhiên, một nhóm lão đạo khác xuất hiện trên bức tường nhà tôi. Những người này, khí thế còn kinh khủng hơn. Nếu tôi đoán không sai, đây chắc chắn là cao thủ từ đại hình đường của phái Côn Luân. Những kẻ này không phải dễ đối phó, toàn là quái vật tu hành lâu năm, đều là những kẻ cuồng võ học, suốt nhiều năm trời bế quan khổ luyện trong động Thiên Phúc Địa, nên vẻ ngoài có phần lôi thôi, nhưng hiểu biết về cổ thuật vô cùng uyên thâm. Quan trọng hơn, mỗi người trong số họ đều có thực lực tương đương với địa tiên. Lúc này, một lão già nhìn chằm chằm Bát Gia lạnh lùng nói: chúng ta nhận lệnh từ trưởng giáo Côn Luân, đến đây để bắt tà tu Ngô Kiệt, kẻ nào cản đường, giết không tha. Tốt lắm. Tốt lắm, Bát Gia cười lạnh, tên nhóc này là do ta nhìn lớn lên, nếu muốn động đến nó thì bước qua xác ta trước đã. Bất ngờ, cơ thể của Bát Gia chợt bùng lên, lao vút vào không trung, cùng với một tiếng hót vang dội và thanh thoát, cả người Bát Gia lập tức bao trùm trong một ngọn lửa đỏ rực, cơ thể cũng lập tức biến thành một con hỏa phượng hoàng. Nhìn thấy cảnh tượng này, tôi biết rằng mọi chuyện đã trở nên nghiêm trọng. Dù tôi và Tiểu Béo có hợp sức lại thì cũng không đấu lại một cao thủ của đại hình đường, nhưng chúng tôi không thể khoanh tay nhìn Bát Gia liều mạng một mình. Lúc này tôi và Tiểu Béo đã chuẩn bị liều sống chết với đám người này. Tuy nhiên, khi cả hai còn chưa kịp ra tay thì đột nhiên một giọng nói quen thuộc vang lên từ cửa.
ta muốn xem thử ai dám động vào đồ đệ của Lý Huyền Thông ta. Nghe thấy giọng nói này, lòng tôi chấn động và vui mừng khôn xiết, không ngờ lão sư phụ lại trở về đúng lúc thế này, quả thật đến quá đúng thời điểm. Hơn nữa, ông ấy không đến một mình mà còn có cả ông Trương đi cùng, hai người một trước một sau. Từ Tốn bước đến, vừa nhìn thấy họ, Bát Gia lập tức rung động, cơ thể khẽ lóe lên rồi trở lại hình dạng chú vẹt béo, đáp xuống vai tôi kêu lên, hai người các ngươi đến muộn quá đó, chỉ cần chậm chút nữa thôi, ta đã bị đám cặn bã Côn Luân này vây đánh rồi. Lão Bát, bọn ta đến đâu có muộn, chẳng phải vẫn chưa đánh nhau sao? Lúc này, sư phụ tôi khẽ vung cành cây trên tay, hừ lạnh, trước đây vừa dạy cho đám người của Hình Đường phái không đồng một bài học, bây giờ đến lượt Hình Đường của phái Côn Luân tới tìm rắc rối, các ngươi lại còn dám bắt nạt đồ đệ của ta, Lý Huyền Thông, chỉ có một đồ đệ duy nhất, chẳng lẽ các ngươi muốn diệt sạch cả nhất mạch kỳ môn của ta sao? Xem ra hôm nay mông các ngươi lại sắp bị ăn đòn rồi. Lúc này, sư phụ cùng ông Trương đã bước tới. Tôi thở phào nhẹ nhõm vì lần này có lẽ chúng tôi sẽ thoát nạn. Những cao thủ đại hình đường của phái Côn Luân vốn dĩ trầm ổn tự tin, nhưng khi nhận ra hai người vừa đến, sắc mặt của họ dần trở nên căng thẳng. Tuy nhiên, đúng lúc này, có một lão đạo sĩ của tiểu hình đường không biết sống chết, chỉ tay vào sư phụ tôi cười nhạo, lão ăn mày kia, ngươi có gì đáng để kiêu ngạo? Người của tiểu hình đường và đại hình đường phái Côn Luân đều đã có mặt, lẽ nào lại không dẹp được mấy tên các ngươi? Lời vừa dứt, ánh mắt sư phụ tôi liền hướng về lão ta, nhóc con, lặp lại câu vừa nói xem nào. Nhưng lão đạo kia vì có đông người phía sau hậu thuẫn nên lại tiếp tục lên giọng, ta nói người đó, lão ăn mày. Lời còn chưa dứt, sư phụ tôi nhẹ nhàng vung nhánh cây trong tay, chỉ một cái quét nhẹ, trên mặt lão đạo kia đã xuất hiện một vết cắt sâu, cả người bị đánh văng ra xa. Tôi biết sư phụ đã nương tay, chỉ dùng một phần nhỏ sức mạnh, nếu dốc toàn lực thì có lẽ lão đạo kia đã bị chém đôi từ lâu. Một chiêu đánh cách xa cả chục mét, khiến đám người tiểu hình đường của phái Côn Luân sợ hãi lùi lại. Sư phụ, cuối cùng người cũng đến, bọn người Côn Luân này quá đáng lắm rồi, chúng đã kéo đến tận cửa nhà chúng ta, tuyệt đối không thể tha cho chúng. Sư phụ hừ lạnh, để ta dạy dỗ bọn chúng trước, sau đó đến lượt con, tránh sang một bên đi. Nói xong, sư phụ liếc tôi một cái, khiến tôi há hốc mồm, tôi có làm gì đâu mà cũng bị phạt, nhưng giờ phải đồng tâm đối phó kẻ địch trước đã. Trong chớp mắt, những lão đạo trên tường viện đồng loạt nhảy xuống, vây chặt lấy chúng tôi. Sư phụ liếc nhìn ông Trương, cười nói, lão Trương, đã lâu rồi chúng ta chưa đánh trận nào ra hồn, lần này có thể đánh cho đã tay rồi. Người của hình đường phái Côn Luân hẳn là cũng có chút bản lĩnh đấy. Đúng vậy, lần trước đấu với Kim Tinh Viễn vẫn chưa đã, lần này coi như khởi động gân cốt một chút, tôi sẽ đấu với 10 tên, vậy thì tốt, đám tiểu hình đường giao cho ông. Còn đại hình đường để tôi lo. Lão Lý, ông xem thường tôi sao? Đám đại hình đường, tôi cũng xử lý được. Được, vậy thì chúng ta chia đôi. Còn đám tiểu hình đường thì hãy để lão Bát ra tay. Lời vừa dứt, một luồng cuồng phong bỗng nổi lên, đám lão đạo sĩ của hình đường lập tức thay đổi sắc mặt, tức giận vô cùng, nhưng tôi lại đang định nhân cơ hội để ăn cắp trụ, chỉ nghe thấy tiếng gió rít xé không khí, tiếng la hét thảm thiết lập tức vang lên, một kẻ vừa rút kiếm ra đã bị đánh bay, cả người và kiếm tách rời. Trong khi đó, ông Trương vẫn chưa lấy vũ khí ra, chỉ dùng tay không, nhưng trên người ông lại phát ra một luồng khí mạnh mẽ, cảm giác giống như khí cương hộ thể của tiểu béo, nhưng uy lực mạnh hơn rất nhiều. Đám lão đạo của Côn Luân phái muốn đột phá vòng vây, nhưng kiếm khí của họ hoàn toàn vô dụng. Điều đáng sợ nhất chính là ông Trương thậm chí còn dùng tay không bóp nát pháp kiếm của đối phương, vặn nó thành hình xoắn. Lúc này, Trần Cửu Sinh cùng đám người của hắn đều nhìn tôi chằm chằm, nhưng với Bát Gia đang đứng trên vai tôi thì chúng không dám manh động. Dù sao thì đây cũng là ba đại cao thủ của Yến Bắc, nên bọn họ có thể dễ dàng quét sạch cả đại hình đường lẫn tiểu hình đường. Thấy vậy, tôi và tiểu béo liền lấy hạt dưa ra ăn. Đã lâu không được xem kịch hay, lần này ăn hạt dưa mới đã miệng. Nhưng đám lão đạo của đại hình đường phái Côn Luân đúng là cứng đầu cứng cổ, rõ ràng đã biết không đánh lại nhưng vẫn lao lên liều chết chiến đấu. Sư phụ tôi cũng nhận ra điều này, liền quay sang ông Trương, lão Trương, đừng nương tay nữa, hôm nay không đánh phế vài tên, chúng còn tưởng chúng ta dễ bị bắt nạt. Nghe vậy, ông Trương cũng bừng bừng lửa giận, khí cương trên người càng trở nên mạnh mẽ hơn, mỗi cú vung tay đều mang theo sức mạnh khủng khiếp, trực tiếp đánh gãy pháp khí của lão đạo trước mặt, khiến hắn phun máu tại chỗ. Chỉ trong chớp mắt, ông Trương đã đánh trọng thương đối thủ, không phục hồi trong 1-2 tháng là không thể chiến đấu trở lại. Ngay lúc đó, bức tường viện nhà tôi đột nhiên rung lên, một tiếng quát vang rền, ta nói đủ rồi. Âm thanh chấn động đến mức tai tôi ong ong. Tôi lập tức quay lại nhìn về, hướng phát ra giọng nói. Khi đó, một gương mặt quen thuộc xuất hiện, đó chính là đốc trưởng đội đặc điều Yến Bắc, Đường Thượng Minh. Ông ta dẫn theo một đội lớn của đặc điều tổ tràn vào sân trong. Tuy nhiên, đi trước Đường Thượng Minh còn có 2 người, khiến tôi hơi bối rối. Một trong số đó là Kim Tinh Viễn, còn người kia là một lão giả tôi chưa từng gặp bao giờ, không thể đoán được tuổi tác của ông ta, nhưng dáng đi nhanh nhẹn như gió, khí thế uy nghiêm, rõ ràng đây là một bậc cao thủ đáng gờm, thậm chí còn mạnh hơn cả Kim Tinh Viễn nhiều lần. Kim Tinh Viễn đi sau ông ta nửa bước, có vẻ vô cùng kính nể. Ngay khi nhóm người này xuất hiện, cả sân viện lập tức rơi vào im lặng.
ngay cả sư phụ tôi và ông Trương cũng dừng tay. Lúc này, Đường Thượng Minh lớn tiếng quát, đội đặc điều Yến Bắc đến làm nhiệm vụ, các ngươi phái Côn Luân thật to gan, cả đại hình đường lẫn tiểu hình đường đều kéo đến Yến Bắc mà không hề báo cáo sao? Bắt toàn bộ bọn chúng lại, ngay lập tức. Từ bốn phía bức tường và mái nhà xuất hiện hàng loạt tay súng bắn tỉa, nhiều khẩu súng đã chia thẳng vào đám lão đạo của phái Côn Luân. Trước đó, tôi đã từng nghe Đường Thượng Minh nói rằng những kẻ cầm súng này không thuộc đặc điều tổ, nhưng đạn trong súng đều là đạn đặc chế, được khắc đầy phù văn, dù đối phương là yêu ma quỷ quái hay có cương khí hộ thể. Loại đạn này vẫn có thể xuyên qua cơ thể. Dẫu vậy, vẫn có một lão đạo của phái Côn Luân muốn động thủ. Kết quả, tiếng súng vang lên ngay lập tức, lão đạo kia ngã gục xuống đất trong chớp mắt. Lúc đó tôi mới hiểu ra, đó có lẽ chỉ là đạn gây mê. Đội đặc điều không có ý lấy mạng đám lão đạo này. Lúc này, sư phụ tôi và ông Trương cùng nhìn về phía lão giả tóc bạc. Lão Lý, sao lại làm ầm lên như vậy? Nửa thành Yến Bắc đều nghe thấy đấy. Lão giả kia thở dài, đáp, tổng giám đốc Thiệu, tôi cũng hết cách rồi. Đám người phái Côn Luân này quá đáng lắm, chúng không chỉ kéo đến tận cửa nhà tôi mà còn muốn lấy mạng đồ đệ tôi đành phải ra mặt dạy dỗ bọn họ một trận rồi. Sư phụ của tôi rất khách sáo với ông già họ Thiệu kia, ông nội Trương vội vàng gật đầu chào hỏi ông ta, còn Kim Tinh Nguyên đứng ở đó nhìn mà không nói lời nào, dù sao trước đây chúng tôi đã có hiểm khích, tên này còn từng ra tay với ông nội Trương. Lúc này, Trần Cửu Sinh vẫn tiếp tục nói rằng phái Côn Luân của chúng tôi được lệnh cao tầng phái tới để bắt giữ tà tu Ngô Kiệt. Các người dựa vào đâu mà bắt chúng tôi? Đây là lãnh thổ Yến Bắc. Bất kỳ môn phái nào vào Yến Bắc chỉ cần từ 10 người trở lên đều phải báo cáo. Các người không chỉ không báo cáo mà còn đánh nhau ầm ĩ ở Yến Bắc, còn phép tắc gì nữa không? Không bắt các người thì bắt ai? Tà tu Ngô Kiệt mang theo huyết cầu, lại còn có quan hệ với Lý Thần Vĩ, con gái giáo chủ Bái Hỏa giáo. Sao các người không bắt hắn? Huyết cầu thì sao? Đó là do đội điều tra đặc biệt phát cho hắn có liên hệ với Lý Thần Vĩ của Bái Hỏa giáo, bởi vì hắn là gián điệp của đội điều tra đặc biệt. Còn vấn đề gì nữa không? Vừa dứt lời, Trần Cửu Sinh lập tức á khẩu, không nói được gì. Đường Thiếu Ninh nhanh chóng dùng dây trói những người của phái Côn Luân lại, sau đó còn đá tôi một cái, đồ chuyên gây họa. Chú Đường, chú oan cho cháu rồi, cháu chỉ đang gánh tội thay cho ông họ La kia thôi mà. Các cậu, đừng ai nói ai nữa, không có ai là người an phận cả, giờ các cậu gây họa ngày càng quá đáng rồi. Chú Đường, mấy người phái Côn Luân này, chú định xử lý họ thế nào? Còn xử lý thế nào nữa? Đương nhiên là để trưởng giáo của họ đến đón họ về, viết cam kết không được tới Yến Bắc gây chuyện nữa, còn phải hứa sau này không làm khó chú. Sao chú tới muộn thế? Cháu là người báo tin đầu tiên mà, thằng nhóc cậu. Tôi thổi còi gọi người không mất thời gian chắc, lần này không chỉ cần người của đội điều tra đặc biệt mà còn cần cả những tay súng bắn tỉa phục kích trên mái nhà, phải xin lệnh đặc biệt mới điều động được. Thằng nhóc cậu còn dám phàn nàn à? Cháu nào dám phàn nàn chú Đường, ngoài sư phụ cháu ra, chú là người thân nhất với cháu. Lúc này, tôi nhìn về phía người tên Thiệu tổng kia một cái, hỏi, chú Đường, người tên Thiệu tổng kia là ai thế? Trông có vẻ rất lợi hại. Nhỏ tiếng thôi, người đó lợi hại thật đấy. Ông ấy là người đứng đầu đội điều tra đặc biệt Hoa Hạ, ngay cả tôi cũng chỉ là lính dưới quyền của ông ấy. Chỉ có ông ấy mới có quyền điều động những tay súng bắn tỉa kia. Thằng nhóc cậu, mặt mũi cũng lớn thật đấy. Tôi chỉ gật đầu mà không hiểu rõ lắm. Trong lòng nghĩ, ngay cả người đứng đầu đội điều tra đặc biệt cũng khách sáo với sư phụ tôi như thế. Xem ra thân phận của sư phụ tôi không đơn giản. Nhưng đúng lúc này, tôi chợt nhớ ra, chú Đường, chị Hoa và chú Hổ của Vạn La Tông cũng bị người phái Côn Luân bắt đi. Họ đang ở đâu rồi? Yên tâm, đội điều tra đặc biệt đã cử người qua đó rồi. Khi tôi vừa bước vào cửa, đã nhận được điện thoại, bên đó đã bắt được 2 người của phái Côn Luân. Một lát